Xin chào các bạn, hôm nay cô xin giới thiệu với các bạn bài tiếp theo là bài đặt vé máy bay và các thủ tục check-in. Khi các bạn di chuyển thì chúng ta cũng phải đặt vé máy bay đúng không ạ? Để chúng ta nhìn cô đọc từ mới nhé. Chi trả, chi theo, tinh theo, thấu tổng sang, chinh chi sang, tan chấm theo, quảng phản theo. 乘坐、办理手续、行李托运、随身行李、转机、空姐、开关、起飞、下降、安全带、系、超重、海关边检、出境、入境、关开、注意安全、飞机。Mời các bạn nghe giải thích từ mới nhé. Từ đầu tiên là chi trả, ở đây là sân bay, ví dụ của chi trả tôi đi sân bay. Chi theo ở đây là vé máy bay, ví dụ bố mải chi theo tôi mua vé máy bay. Tôi mua vé máy bay đi Trung Quốc chẳng hạn thì chúng ta sẽ nói là bố mải truy Trung Quốc ở chi theo vé máy bay đi Trung Quốc thì đi Trung Quốc là trên xong cái tọ xong rồi vé máy bay của truy bố mải truy Trung Quốc là chi theo. Tinh theo đặt vé, ví dụ của theo tinh theo thì muốn đặt vé. Thấu tầng sang ở đây là gì? Khoang hạng VIP, ví dụ của eo chùa thấu tầng sang tôi muốn ngồi khoang hạng VIP. Của eo chùa chinh chi sang đây là chinh chi sang ở đây là khoang hạng thường, ví dụ là gì? Của eo chùa chinh chi sang tôi muốn ngồi khoang hạng thường. Tan chấm theo là vé một chiều, ví dụ như là của bố mải tan chấm theo tôi mua vé một chiều. Và bố quán phản theo là gì? Bố mải quán phản theo tôi mua vé khứ hồi. Chấm xua ở đây là một, ví dụ của chấm xua của chấm xua của chấm xua chinh chi sang tôi ngồi ở khoang hạng thường. Chấm xua ở đây là một nhá, chinh chi sang là khoang hạng thường. Ban để làm và ví dụ như nó làm giấy tờ thủ tục ấy như chứng minh thư này hoặc là bằng lái xe này thì chúng ta sẽ dùng cái từ ban lỉ này làm giấy tờ thủ tục. Ví dụ của ban lỉ cô trang tôi làm hộ chiếu. Sổ suy là thủ tục, ví dụ như là của đeo chùa của đeo ban lỉ in kháng sổ suy tôi muốn làm thủ tục ngân hàng. In kháng sổ suy là thủ tục ngân hàng. Xính lỉ ở đây là gì? Hành lý, ví dụ gì của là xính lỉ khẩn trung, hành lý của tôi rất nặng. Xính lỉ khẩn trung. Thua in là đây ký gửi, ví dụ của đeo thua in. Xính lỉ tôi muốn ký gửi hành lý của đeo thua in xính lỉ. Xuế sân xính lỉ sẽ là hành lý xách tay, ví dụ gì? Của xuế sân xính lỉ sư xứ cung xin, hành lý xách tay của tôi là 10 cân. Chuyển chi ở đây là gì? Chuyển máy bay, ví dụ như của sai Thái Quan chuyển chi, tôi chuyển máy bay ở Đài Loan, của sai Thái Quan chuyển chi. Các bạn bay sang Nhật đúng không ạ? Các bạn có thể chuyển máy bay ở Đài Loan sau đó thì bay tiếp. Đấy. Khung chỉ ở đây là gì ạ? Nữ tiếp viên hàng không, ví dụ tha sư khung chỉ ở cô ấy là nữ tiếp viên hàng không. Khai quan là công tác, ví dụ khai quan xem hạ công tác ở đâu. Chỉ quay là cất cánh, ví dụ như gì? Phây chi khoai chỉ quay hơn, máy bay sắp cất cánh rồi. Phây chi khoai chỉ quay hơn. Xe xe hạ cánh, ví dụ phây chi xe xe hơn, máy bay hạ cánh rồi. Chuyển tay là gì? Cái dây an toàn, ví dụ như của vân đeo chi chuyển tay, chúng ta cần thắt dây an toàn, chi là thắt nhé. Chuyển tay là dây an toàn. Cho chung một có cân nặng, ví dụ của tờ xính lỉ cho chung lơ hành lý của tôi thì một cân nặng của tờ xính lỉ cho chung lơ. Hải quan biên triển ở đây là kiểm tra hải quan, ví dụ như là của chùa hải quan biên triển làm việc kiểm tra hải quan. Chu trinh bên xuất cảnh, ví dụ như là chiều bên của chu trinh tháng 6 xuất cảnh. Lưu trinh sẽ là nhập cảnh, ví dụ là lưu trinh luôn.
anh ấy một cảnh rồi. Quan ở đây là đóng, ví dụ như thế. Quan tâm tắt đèn, đóng hoặc tắt nhé, này nghĩa đóng hoặc tắt. Hay là quan chi là tắt máy, máy điện thoại đấy thì người ta hay nói là quan chi. Ví dụ nghỉ quan chi ba, nghỉ quan chi ba bạn tắt máy điện thoại, quan chi ở máy. Hay là thì quan mấn và bạn đóng cửa lại, thì quan mấn ở cửa thì quan mấn vào. Ngược lại với từ quan là đóng tắt thì có từ khai là mở, ví dụ như thế, khai mấn mở cửa, hoặc là gì khai tân, ở đây là bật đèn, tân là bóng đèn. Chú ý an全ở đây là chú ý an toàn, của mình nhau chú ý an toàn, chúng ta cần chú ý an toàn. Của mình nhau chú ý an toàn, chúng ta cần chú ý an toàn. Phi chi là máy bay, ví dụ như thế. Của chua phi chi truy Sang Hải, tôi ngồi máy bay đi Thượng Hải. Của chua phi chi truy Sang Hải. Tôi Giang à? Đợi cô tí xíu nhá, tí cô nhắn cô đăng lên lớp. Ok. Tiếp là gì? Chúng ta có Chỉnh quân sai ná thì ban lý tâm chi sổ suy. Xin hỏi là gì? Ở đâu thì làm cái tâm chi sổ suy là thủ tục lên máy bay? Tiếp Chỉnh quân xin hỏi tâm chi đăng ký ná lệnh ở đâu? Của Sảng uy tinh tôi muốn đặt vé y chang truy 79 tại chi theo một cái của Sảng uy tinh y chang truy 79 tại chi theo. Tôi muốn đặt một cái tấm vé đi Bắc Kinh, đúng không ạ? Trang ở đây là một tấm. Còn đến sẽ theo sở mất số không ở hàng ban bạn muốn cái hàng ban ở đây là cái chuyến bay, sở mất số câu là thế nào? Hàng ban ở đây là chuyến bay. Đấy, giờ sở mất số câu thế nào? Na chiêu tinh xe ủ léo tiền tất cả. Na chiêu tinh xe ủ léo tiền tất cả. Vậy thì đặt chuyến 2 giờ đi, buổi chiều 2 giờ đi, đúng không? Đến Sảng tinh chỉ sang bạn muốn đặt mấy tấm? Của Sảng tinh nhạc sang cũng đặt 2 tấm, đúng không? Giao tan sớm tạo khái sư bóng phản tan sớm là một chiều, khái sư là 2 là bóng phản, vậy là cứ ngồi theo vé, muốn vé một chiều là cứ của Sảng mà báo phản chi theo, tôi muốn mua vé cuối cùng. Chỉnh số sư mời đưa ra đến tạo sân Vân Trâm cái chứng minh thư của bạn. Chú sư là đưa ra chính ta truy phú chứng minh sư đi thành phố Hồ Chí Minh tạo xem ban tây chi cái chuyến bay tiếp theo đi thành phố Hồ Chí Minh sớm không khi nào chỉ đây là vận hành. Sư thấu tầng sang phải sư chi chi sang, sư là làm, thấu tầng sang là con biết hay là thái sư là hay là chi chi sang không? Phổ thông sang cái khoa phổ thông nghỉ trên đã, đúng không ạ? Mấy điều không có chỗ mấy chỗ ngồi đâu rồi, chứ hiểu thấu tầng sang luôn chỉ có khoa biết thôi. Tôi vô chỉ xin lỗi nín theo nữa nha. Cái vé bạn muốn thì chị đã, đúng không? Thanh toán tôi đã hết rồi, thanh toán đã hết. Nín chớm là xe hàng không công sư tập bạn một là xe là gì? Hàng không công sư là hãng hàng không, đúng không ạ? Hàng không công sư là công ty hàng không của mình, chỉ là hãng hàng không, là xe là nào xe là lượng từ. Đấy thì chúng ta chú ý cái ngữ về đặt vé máy bay như vậy. Vậy chúng ta học đến đây nhé. Xin chào.